Tính năng kết nối điện thoại mang đến cho bạn khả năng truy cập không dây sinh 4, Apple CarPlay và Android Auto. Để kết nối điện thoại với xe, đầu tiên bạn hãy chắc chắn Bluetooth đã được bật trong cài đặt điện thoại. Ấn vào biểu tượng điện thoại trên màn hình sinh 4. Chọn vào nút Add device để thêm thiết bị và làm theo hướng dẫn trên màn hình. Trên cài đặt Bluetooth của điện thoại, chọn tên xe của bạn. Một mã PIN sẽ xuất hiện trên cả điện thoại và màn hình sinh 4 để bạn xác nhận. Chọn ghép nối bạn sẽ nhận được yêu cầu xác nhận tải xuống danh bạ điện thoại. Chọn cho phép để có thể sử dụng một số tính năng đam thoại rảnh tay. Như vậy bạn đã hoàn thành việc kết nối điện thoại di động và hệ thống sinh 4 của xe. Lưu ý, một số thiết bị Android vẫn yêu cầu kết nối USB để sử dụng tính năng Android Auto. Khi đó, bạn chỉ cần cắm dây USB để sử dụng tính năng này.